Hi everyone, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với Quay Win Passport sau một thời gian khá là dài. Ngày hôm nay Vinh rất là vui bởi vì mình lại được có dịp đứng trước ống kính giới thiệu đến tất cả quý vị khán giả của chương trình Quay Win Passport những cuộc hành trình mới. Lần này thì đặc biệt hơn khi trở lại, Vinh muốn chương trình Quay Win Passport sẽ hấp dẫn và sôi động hơn, cho nên Vinh sẽ đặt ra một tiêu đề cho chương trình ngày hôm nay, đó là một ngày cực rộng của Samsung. Vinh nghĩ đây sẽ là một cái thử thách cho Vinh, cũng như thử thách tất cả quý vị khán giả của chương trình Quay Win Passport, những người yêu du lịch. Tức là mình đi khám phá, mình đi du lịch xong thì mình phải vượt qua những cái thử thách như thế nào đó, mình đưa ra để mình học hỏi và khám phá bản thân mình nhiều hơn nữa. Tiếp sau đây nha, mà đi vào bên trong nhiều hơn nữa thì mình sẽ nói thêm chi tiết về ý nghĩa của một ngày cực rộng. Vừa tới nơi thì Mr. Friday ở đây sẽ đưa cho mình một cái túi để mình bỏ cái giày của mình vô, bởi vì ở đây bảo vệ môi trường thì mình sẽ đi chân trần vào trong resort chứ không có đi giày ai cũng sẽ làm như vậy hết, rất là thân thiện với môi trường, cảm thấy thích quá. Mình đã vào trong khuôn viên của khu resort rồi nè, tất cả đều làm bằng gỗ hết Rồi trời ở Maldives thì rất là nắng, cho nên là biển mình có thể thấy được phía dưới đáy luôn, cát màu trắng ở dưới, trong vắt luôn. Đây mọi người nhìn xem khuôn viên của khu resort, và Vinh đang tiến về phòng của Vinh là Villa 16 Đây, trước mặt đây rồi. Villa này tên là Water Retreat with Slide, tức là nó sẽ có một cái cầu trượt từ trên tầng 2 của villa để mà trượt thẳng xuống biển luôn. Đây là cái điều mà Vinh rất là thích, cho nên là Vinh đã book cái phòng này ở đây. Vì khi mà mình tới Maldives với mọi người, Vinh nghĩ cái điều quan trọng đó là mình lựa chọn cái villa mà mình bước xuống một cái là tới biển. Cái đó là điều mà mình thích nhất. Đây, đã vào phòng rồi Đầu tiên là phòng khách, một cái view biển rộng thênh thang. Mọi người xem cái này nè, cái sofa ở đây, rồi xong rồi đó, mình nhìn được thấy đáy biển ở dưới luôn. Cái villa này nằm trên mặt nước biển luôn mà, nên là mình có thể thấy được cá bơi ở dưới nữa. Đây là phòng làm việc, thấy không? Ok, tiến vào đây nha, là khu nhà bếp. Nhìn qua thì mình có thể thấy đây là phong cách Scandinavian gỗ trắng này nọ, mọi thứ trắng sáng, sạch sẽ, gọn gàng. Tặng cho mình chai rượu. Đây là phòng ngủ nè. Trời ơi, wow, đẹp quá. Mê nhất là cái phòng ngủ mà mình mở cửa ra là tới cái hồ bơi nha, xong rồi bước ra thêm tí xíu nữa là nhảy cái xuống biển luôn. Đi coi nè. Mê chưa? Tiếp sau đây là mình check out cái phòng tắm. Phòng tắm mà có luôn một cái giường. Nhìn nè. Chưa hiểu ý nghĩa của cái giường này lắm, tức là mình vừa tắm rồi vừa nằm ngủ hay sao ta? Có nệm luôn nữa. Ở đây cũng có cái kiểu để mình nhìn xuống biển luôn nè. Ngoài đây thì có một cái hồ jacuzzi nữa. Đó, thì bước xuống dưới kia cũng sẽ là tới biển nữa nha. Ok, và cái mà Vinh thích nhất ở đây là cái phòng thay đồ. Nhìn đi, mình có thể bày sẵn hết đồ của mình, muốn sắp xếp như thế nào đó để ở đây trước. Đó,
một cái closet và rộng như thế này để được tất cả đồ, có luôn chỗ để mình trang điểm hả, chỉnh trang đồ. Đây có một cái hay mà Vinh muốn giới thiệu đến các bạn. Là đây, đây, đợi tí xíu nha, mọi người xem bất ngờ nha. Nghe tiếng không? Ngầu chưa? Ví dụ như là ban đêm mình nằm đây mình ngủ, mình sẽ nhìn lên bầu trời đầy sao, ngắm sao luôn nha. Hồi nãy thì lúc đầu Vinh có nhắc với mọi người một cái thử thách trong ngày hôm nay đúng không? Thì bây giờ mình sẽ xuống vấn đề đó nha. Hãy sử dụng Samsung Gear 360 để chụp lại những bức hình cực rộng tại Maldives. Mọi người thấy không? Nói đến đây thì Vinh liên tưởng đến một thiết bị mà Vinh đã đem theo rồi, một món đồ chơi của Vinh, Samsung Gear 360. Cái này đây nha. Với cái này thì Vinh nghĩ là mình sẽ vượt qua những thử thách này rất là dễ thôi. Chụp lại những bức hình cực rộng. Cực rộng đây tức là một cái không gian thoáng đãng nè, và cái Gear 360 này là chính là cái mà mình nghĩ là mình có thể sử dụng để mà thực hiện thử thách này. Ok. Thiết bị này thì rất là dễ cho các bạn đi du lịch ha. Thiết kế nhỏ gọn là mình thấy, xong rồi còn quay được chất lượng 4K nữa và phát sóng trực tiếp. Mà chất liệu của nó thì mình cầm cũng chắc chắn nó không bị trơn đó. Với thiết bị này mình tin chắc là mọi người sẽ không chỉ muốn sử dụng những hình ảnh này để ghi lại khoảnh khắc của mình thôi, mà còn muốn chia sẻ ngay cho cả thế giới xem nữa, đúng không? Rồi, tới biển này phải không? Cho Vinh thay đồ nha, thay đồ nhảy xuống biển cái cái mình tới biển rồi mà. Đợi chút xíu biến hình. Ta-da! Đồ này hợp không? Ủa mình như lộn ha, đồ này mình phải đi ăn tối hợp ha. Ta-da! Đồ này hợp chưa? Quá hợp đúng không? Mới vừa mua cái kiến nè, đủ màu hết trơn á. Giờ mình sẽ lên tầng 2 nha, mình muốn xem mấy cầu tuột trước. 1, 2, 3 vô. Đã quá à. Thôi bây giờ mình đi cầu tuột nha. Các bạn thân mến, như vậy là Vinh đã hoàn thành thử thách của chương trình đã đưa ra cho Vinh, ngày cực rộng ở Maldives. Vinh thấy là cũng không có khó khăn lắm với chiếc Gear 360 này để Vinh có thể thực hiện thử thách này. Và về phía các bạn khán giả của Vinh thì Vinh muốn dành một mini game nhỏ nhỏ dành cho tất cả mọi người. Đó là các bạn hãy để ý xem cho thật kỹ Quang Minh Passport tập này ha. Xong sau đó mọi người hãy tìm ra một món quà mà Vinh giấu ở trong một bức ảnh 360 của Vinh. Nếu mà bạn tìm được món quà đó nhanh nhất gửi về câu trả lời về cho Vinh thì Vinh sẽ trao tặng món quà đặc biệt từ Maldives này gửi đến các bạn. Các bạn nhớ tham gia nha.